Xin chào các bạn! Nhìn tiêu đề có lẽ các bạn đã đoán được nhân vật mà hôm nay Bom sẽ giới thiệu là ai rồi đúng không nhỉ? Chính là IU, cô gái bé nhỏ đã viết lại một phần lịch sử K-pop bằng thứ âm nhạc độc đáo của riêng mình. Ra mắt từ tháng 9 năm 2008, nhìn lại chặng đường 12 năm hoạt động nghệ thuật, có thể thấy IU đã lăn xả ở hầu khắp các lĩnh vực lớn nhỏ như là ca hát, đóng phim và gần đây nhất là thời trang. Có người ủng hộ, có kẻ chê bai, nhưng sau tất cả, nhạc của IU vẫn nối đuôi nhau lên top các bảng xếp hạng. Phim IU đóng một rating vẫn cao ngất ngưởng và IU vẫn cứ là gương mặt thương hiệu trong mơ của các nhãn hàng. Không hoạt động nhóm, không xuất thân là gà nhà các công ty lớn. Rõ ràng thành công của IU trên chặng đường vươn lên vị trí nữ nghệ sĩ solo hàng đầu K-pop được viết theo một công thức hoàn toàn khác biệt. Nói dài thì không bằng nói tẹt đúng không nào? Video này Bom muốn mang đến cho các bạn một cái nhìn tuy chưa phải là đầy đủ nhất, nhưng tổng quan nhất về IU. Song song về đó điểm qua những cột mốc lớn trong sự nghiệp của cô nàng này nha. Bắt đầu thôi nào! Sinh ngày 16 tháng 5 năm 1993, IU có tên thật là Lee Ji-eun. Vốn dĩ sinh ra trong một gia đình ổn định về mặt kinh tế, nhưng sau đó do công việc kinh doanh phá sản, cha mẹ IU đã gửi cô và em trai đến sống với bà. Sau này nhớ lại, cô kể: 되게 큰 집에서 살았다가 한번 조그마한 집으로 옮겼었다가요. 할머니가 뭐 시장에서 뭘 이렇게 팔아 오신다든지 이런 걸로 조그마한 액세서리라든지 머리 방울 이런 거 하셨었어요. Tuy nhiên, IU luôn giữ ước mơ trở thành một nghệ sĩ. Nói về cơ duyên đưa IU đến với ca hát thực ra cũng khá buồn cười. Vào năm 2006, vì nói chuyện phiếm trong giờ thể dục, Ji-eun đã bị phạt hát bài Chaksa랑 của Chu Hyun-mi trước các bạn. Giáo viên thể dục nghe xong đã khuyên cô nên tham gia sân khấu khai mạc đại hội thể thao. Trở về từ cuộc thi, IU nhận ra mình muốn làm ca sĩ. 체육대회는 어떻게 보면 저한테는 데뷔 무대 같은 그런 장소였어요. 그래서 체육대회 때 노래를 해서 그때 처음으로 가수의 꿈이 생겼었어요. 그 다음부터 이제 오디션을 보러 다니고. Để trở thành ca sĩ thì phải đi thử giọng, và Ji-eun tham gia thử giọng ở mọi công ty có thể. Nhưng để cho đúng với concept trò đùa số phận thường thấy ở những thiên tài, giống như Rowling đã bị tới 12 nhà xuất bản từ chối trước khi Harry Potter trở thành con sốt toàn cầu, IU cũng liên tiếp trải các vòng thử giọng tại nhiều công ty giải trí lớn, nhưng khác là với con số lớn hơn nhiều, 20 lần. Cụ thể vào khoảng tháng 8 năm 2007 tại tour thử giọng toàn quốc kỳ 1 của JYP, IU với mã dự thi H144 đã thể hiện ca khúc của nhóm Oppositor. 자, 앞으로의 각오 있으면 한마디. 네, 여기서 떨어져도 포기 안 하고요. 될 때까지 노력하는 자세를 이루어주겠습니다. 4 năm sau, màn đánh trượt này trở thành một trong những điều nổi tiếng nhất của JYP. Nhiều khi tôi muốn bỏ đi thật xa. Vào tháng 10 năm 2007, cô gái nhỏ Ji-eun cuối cùng đã có một biến đỗ cho riêng mình, chính là Loen Entertainment. Và một điều không ai có thể ngờ đến là cô gái bé nhỏ này về sau đã trở thành viên ngọc quý, gây dựng nên cả một đế chế cho công ty. Một câu chuyện bên lề về những vấp váp của IU cũng được chia sẻ khá nhiều, đó là không chỉ trượt ở buổi thử giọng, cô nàng còn từng bị lừa tiền. 있어요, 유씨? 있어요? 저는 정말 사진이처럼 그런 사기도 몇 번. 어떤 사기? 오디션? 회사? 네, 회사. 돈 달라고 하는 회사는 다 사기잖아요, 사실. 학원비 달라 그러는 회사들. 레시피 달라고 그러고. 네, 그런 데를 좀 많이 다녔어요. 그래서 한 막 3군데 정도는 그렇게 사기를 당했어요. 얼마 정도 달래요? 보통 300만 원 달랐어요. Sau khi gia nhập Loen với chất giọng tuyệt vời, IU đã nhận được sự ủng hộ từ các nghệ sĩ như Ha Tung-gun, Kungmi, và sau 10 tháng thực tập, Ji-eun 15 tuổi đã chính thức debut vào ngày 18 tháng 9 năm 2008 với Mia trên Mnet Countdown. Gần 12 năm hoạt động âm nhạc sôi nổi, có quá nhiều thứ để nói về nàng thơ IU, hay còn được gọi với cái tên nữ hoàng nhạc số. Không ngoa khi nói, Lee Ji-eun đã tự mình viết nên một định nghĩa mới trong K-pop, định nghĩa mang tên âm nhạc của IU. Điểm qua một vài cột mốc đáng nhớ từ ngày đầu ra mắt, album debut Lost and Found mặc dù không đạt được thành công như dự kiến và thất bại về mặt đại chúng, nhưng lại thu hút sự kỳ vọng của những nhà soạn nhạc nổi tiếng như Yoo Young-sok. Tháng 4 năm 2009, IU đã chuyển sang concept idol với hình ảnh tươi sáng hơn. Full album đầu tay Growing Up với các khúc chủ đề Pooh hé mở cánh cửa thành công đầu tiên cho IU khi xếp thứ hạng ca trên bảng xếp hạng. Tháng 11 năm 2009, mini album thứ hai IU Em được phát hành với các khúc chủ đề Marshmallow.
Các khúc thành công ngoài mong đợi và biệt hiệu em gái quốc dân cũng gắn liền với IU từ đó. Thừa thắng xông lên, em gái quốc dân đã lần lượt cho ra mắt thêm nhiều ca khúc chất lượng như Believe in Love, hát cùng Yoo Seung Ho, It's You kết hợp cùng Song Ji Kyung và I Know kết hợp cùng với Seungri. Sau đến năm 2010, IU bất ngờ vụt sáng với cú hit mang tên Necking, bắt tay cùng với Seung Long từ 2AM, giành được chứng nhận Perfect Origin đầu tiên cho mình. Đây cũng là bài song ca nổi tiếng nhất của năm đó. Nhưng cho đến tận thời điểm này, người ta vẫn chỉ biết đến IU như một nữ ca sĩ đáng yêu giữa hàng ngàn ca sĩ đáng yêu khác. Mãi đến tháng 12 năm 2010, một sự kiện đã làm nên bước ngoặt lịch sử cho cuộc đời và sự nghiệp của IU. Mini album Volba Rin đã chiếm giữ nôm một trên tất cả các trang nhạc số chỉ sau một ngày kể từ khi ca khúc chủ đề Good Day được phát hành. Good Day đem đến cho IU nhiều giải thưởng lớn nhỏ và đưa cô gái trẻ lên đỉnh cao sự nghiệp. Bài hát thậm chí đã giành giải Best Song tại Melon Music Award năm 2011. 아이유의 좋은 날 2010의 멜론 뮤직 어워드. Ngoài giọng hát trong trẻo, giai điệu bắt tai thì điều khiến ca khúc này trở thành huyền thoại phải kể đến những nốt cao quãng 3 với độ ngân lên đến 13 đến 15 giây. Từ đây, IU bắt đầu được nhìn nhận như quốc bảo âm sắc của Hàn Quốc. Năm 2011 cũng là một năm thắng đậm của IU khi Naman Mulaton Yaki, tức là Only I Didn't Know, trích từ Real, lẫn album Vol 2 Last Fantasy đều gặt hái thành công. Các khúc chủ đề UNI được giới chuyên môn đánh giá rất cao và trở thành quả bom trong làng nhạc Hàn Quốc, cả ở lượt tải nhạc số cho tới doanh thu bán đĩa. Năm 2012, sau khi tốt nghiệp trường trung học nữ sinh Tung Tok, IU tuyên bố không vào đại học để tập trung cho sự nghiệp. Sau đó vào tháng 5, Every End of the Day và Big trích từ mini album Spring of a 20 Years Old cũng đạt No 1 ngay khi vừa phát hành. Từ năm 2013 đến năm 2014, có thể nói là thời điểm vị trí ca nhạc sĩ của IU được công nhận. Từ album Modern Time, Friday, Not Spring, Love or Cherry Blossom đến Meaning of You đều góp phần đưa IU lên hàng ca sĩ, nhạc sĩ thực lực và dần từ bỏ cái bóng idol. Năm 2015, IU tung mini album Just Style đánh dấu việc đảm nhận vai trò sản xuất lời cho toàn bộ ca khúc. Dù đạt được những thành tựu hết sức ấn tượng, album vẫn có nhiều tranh cãi xoay quanh vì chứa nội dung có tính khiêu gợi. Đứng trước nhiều bình luận ác ý, IU chọn cách đối mặt với vấn đề. Tuy hình ảnh em gái quốc dân đã mất, nhưng Bom nghĩ IU đã đúng khi nói rằng cô không thể mãi mãi là em gái được. Năm 2017, full album Ballet đã được phát hành với Through the Night và được tung ra trước. Bài hát đạt hơn 200 triệu lượt streaming. Ngoài ra, cụm từ I'm 25, 25 tuổi cũng được liên tục nhấn mạnh cho các ca khúc chủ đề, ngầm khẳng định sự trưởng thành của cô gái Lee Ji-eun bé nhỏ ngày nào. Tiếp nối sau đó là remake album A Flower Bookmark và Autumn Morning. Có thể nói đây là một album vô cùng hoàn hảo cho buổi sáng mùa thu se lạnh. Tổng doanh số tải về nhạc số của IU cho đến năm 2017 là hơn 90 triệu bản, bao gồm cả featuring và nhạc phim. Tính đến cuối tháng 10 năm 2017, IU đã vượt mốc 2 tỷ lượt streaming trên Gaon và chiếm giữ vị trí số 1. Ngày 10 tháng 10 năm 2018, IU đã phát hành album đặc biệt kỷ niệm 10 năm debut qua các trang nhạc số, vượt mốc 1,46 triệu người dùng. Đặc biệt, ca khúc PP đã gây được tiếng vang không nhỏ với lời bài hát cá tính nhắm vào anti-fan. Tỷ lệ thuận với danh tiếng và thực lực ngày càng lên cao chính là tốc độ bay vé tính bằng giây của IU mỗi lần tổ chức concert. Một ví dụ tiêu biểu là vào năm 2018, buổi concert với 14.000 chỗ ngồi đã bay sạch vé chỉ trong vòng 1 phút. Ngày 1 tháng 11 năm 2019, Love Poem đã được phát hành. Không ngoài dự đoán, hai ca khúc chủ đề Blooming và Love Poem đã leo ngay lên top dù IU không quảng bá do dính lịch trình concert. Đặc biệt, ca từ sóng sánh của bài hát này dễ khiến người ta liên tưởng đến bức thư dành tặng cho cố nhân, đã đạt đến đỉnh cao ý tại ngôn ngoại trong từng ý nhạc đầy thơ. Nếu âm nhạc của IU chỉ đơn thuần bắt tai và độc đáo ở phần giai điệu, thì có lẽ sẽ chẳng đủ sức để tạo nên một đế chế IU như hiện tại. Trải qua nhiều sóng gió, mỗi ca từ IU viết nên đều ẩn sâu trong đó một hoặc một vài câu chuyện. Nghệ thuật kể chuyện bằng âm nhạc kết hợp với giọng hát truyền cảm đã đem về cho IU không chỉ các giải thưởng lớn nhỏ mà còn là danh tiếng vang dội, được công nhận là quốc bảo âm sắc của Hàn Quốc. Sự trung thành với quan điểm âm nhạc của IU từ khi còn là một cô bé 16 tuổi đã được chứng minh qua năm tháng. Từ việc khiến công chúng công nhận khả năng thanh nhạc tuyệt vời qua liên hoàn hit Good Day, UNI, Bresu, cho đến việc xây dựng thành công hình tượng trưởng thành qua các album Spring of 20 Years Old, Just Style, Ballet. Để nói về sự nghiệp diễn xuất, IU đã mất tới 9 năm nỗ lực để được công nhận là diễn viên thực thụ, chạm sân môn nghệ thuật thứ 7 với vai Kim Min Sok trong Dream 2. IU đã có bước đệm vô cùng hoàn hảo khi bộ phim trở nên nổi tiếng khắp châu Á.
2 năm sau đó, cô nàng mới tiếp tục nhập diễn với Elizabeth Lee Sun Shin và cho thấy khả năng diễn xuất tiến bộ rõ rệt. Cùng năm, một bộ phim khác IU tham gia diễn xuất là Breaking Man cũng lên sóng nhưng không được công chúng chú ý quá nhiều. Tuy vậy, đến năm 2015, nhân vật nữ ca sĩ Cindy của IU trong phim Producer lại nhận được phản ứng khá tích cực. Phim rất dễ thương nên ai chưa xem thì mau đi cày ngay nhé. Đều như vắt chanh, năm 2016, IU tiếp tục nhận lời mời tham gia bộ phim đình đám Moon Lover. Phiên bản của Mark Made in Korea của bộ Kinh Tâm từng một thời là mưa làm gió khắp Trung Quốc cũng như châu Á. Bộ phim vấp phải chỉ trích của nhiều khán giả khi rating không như mong đợi. Đáng nói, thời điểm Moon Lover xuống dốc rating khủng khiếp nhất, mọi chỉ trích đều bị ném lên đầu IU. Đến năm 2018, IU mới tham gia dự án phim tiếp theo là My Mister ở đài TVN. Không còn bị chê vì trợn mắt, há hốc mồm và đơ cứng, cô hoàn toàn lột xác với diễn xuất tiến bộ rất nhiều. Tháng 4 năm 2019, IU ra mắt bộ phim Persona của mình trên Netflix. Cùng năm, nàng đã có một sự xuất hiện hoành tráng với siêu phẩm Hotel de Luna. Không chỉ thành công về mặt diễn xuất khi lột tả thành công hình tượng bà chủ khách sạn Manwon trong nóng ngoài lạnh, nhiều người nghe nhạc phim thôi cũng đã thành fan của IU trong bộ phim này đấy. Khán giả nhận xét họ không còn cảm thấy khó chịu khi xem Chi diễn nữa. Bom xin tổng hợp lại bằng bình luận của một khán giả. IU là một nghệ sĩ đa tài. IU đã hoạt động âm nhạc 12 năm với tư cách là một ca sĩ và đã nhận được tình yêu từ mọi người. Bây giờ diễn viên Lee Ji-eun đã có được sự công nhận qua vai diễn My Mister và đạt đến đỉnh cao ở Hotel de Luna. Thật ra khả năng thanh nhạc hay diễn xuất tài năng chỉ là điều kiện cần để tạo nên tên tuổi của một nghệ sĩ. Ở IU, công chúng còn thấy hình ảnh của một nghệ sĩ hết lòng vì fan, thứ hoàn thiện thêm điều kiện đủ cho danh tiếng của cô nàng. IU thường mua bánh kẹo và đưa cho vệ sĩ để chia cho các fan chờ mình ở sân bay, mua 500 set burger cho những fan đến cổ vũ, hay thực hiện lời hứa tham dự lễ tốt nghiệp của một fan cấp 3. Hình ảnh IU đầu đội nón lá, tay ký tặng lời yêu thương như thế này có lẽ chính là câu trả lời đẹp đẽ nhất dành tặng riêng cho các bạn fan Việt Nam luôn theo dõi và ủng hộ cô nàng, đúng không nào? Đi lên từ gian khó, chắc hẳn Chi là người rõ nhất giá trị của sự chăm chỉ, không chỉ rèn luyện ý chí. Rất nhiều câu chuyện khó khăn đã được IU đưa vào các bài hát của mình, từ việc chống chọi với anti-fan, sự hoang mang trong việc tìm kiếm những giá trị của bản thân hay tình yêu với bà. IU đưa đời mình vào âm nhạc một cách hoàn toàn tự nhiên. Với diễn xuất, dù bước đi từ con số không chẳng có kinh nghiệm, nàng vẫn cố gắng trong âm thầm, không đầu đá truyền thông, không lên tiếng phân giải. IU lẳng lặng đón nhận bình luận của mọi người rồi sửa chữa. Có lẽ đó là lý do mà dù có trải qua những lúc tưởng chừng sự nghiệp bị hủy hoại, IU vẫn tỏa sáng và ca hát. Thực sự có rất nhiều điều để nói với IU, nhưng đến đây thì video của Bom đã dài quá rồi, vì vậy đành hẹn mọi người vào lần sau nhé. Xin chào!